Đàm Tùng Vận trả lời phỏng vấn trên VTC khi hỏi về cô có thích Hứa Khải không, và câu trả lời của cô thật bất ngờ. Trong một buổi tối được phát sóng trên kênh VTC, cái tên Đàm Tùng Vận bất ngờ trở thành tâm điểm tìm kiếm chỉ vì một câu hỏi tưởng chừng rất đơn giản: cô có thích Hứa Khải không? Không phải Thảm Đỏ, không phải phim mới, cũng không phải dự án quảng bá rầm rộ, chỉ là một buổi trò chuyện nhẹ nhàng nhưng lại khiến cả cộng đồng mạng dậy sóng. Và điều khiến khán giả bất ngờ không phải ở câu hỏi mà ở chính cách cô trả lời. Buổi phỏng vấn diễn ra trong không gian khá ấm cúng. Đàm Tùng Vận xuất hiện với trang phục giản dị, nụ cười nhẹ và phong thái điềm tĩnh quen thuộc. Cô nói về sự nghiệp, về những vai diễn gần đây, về hành trình trưởng thành của bản thân trong nhiều năm hoạt động nghệ thuật. Khi được hỏi về quá trình hợp tác với Hứa Khải, cô chia sẻ khá thoải mái. Cô kể về những ngày quay phim vất vả, những lần hai người phải diễn đi diễn lại một cảnh vì chưa đạt được cảm xúc như mong muốn, và cả những khoảnh khắc cả đoàn phim bật cười vì một lỗi nhỏ. Mọi thứ diễn ra rất bình thường cho đến khi người dẫn chương trình mỉm cười và đặt câu hỏi trực diện: vậy ngoài màn ảnh, cô có thích Hứa Khải không? Không gian trong trường quay như chậm lại một nhịp. Đàm Tùng Vận không trả lời ngay, cô khẽ nghiêng đầu, nhìn xuống tay mình vài giây, nụ cười trên môi vẫn còn đó, nhưng ánh mắt có phần sâu hơn. Không phải lúng túng, không phải né tránh, mà là một sự cân nhắc. Sự im lặng ấy kéo dài chỉ vài giây, nhưng với khán giả theo dõi qua màn hình, nó như dài vô tận. Và rồi cô ngẩng lên, thay vì nói không hoặc trả lời theo kiểu an toàn thường thấy của nghệ sĩ, cô nói tôi thích anh ấy, nhưng không phải theo cách mọi người đang nghĩ. Cả trường quay bật cười nhẹ vì sự thẳng thắn ấy. Cô tiếp tục: tôi thích anh ấy vì anh ấy là một bạn diễn rất có trách nhiệm. Tôi thích cách anh ấy nghiêm túc với công việc, và tôi thích việc khi đứng cạnh anh ấy, tôi có thể tập trung hoàn toàn vào vai diễn mà không phải lo lắng gì cả. Câu trả lời không hề phủ nhận cảm xúc, nhưng cũng không khẳng định điều gì vượt quá giới hạn. Điều bất ngờ nằm ở sự chân thành. Trong tiếng Việt, và cả trong cách dịch từ tiếng Trung, từ thích có nhiều tầng nghĩa, có thể là yêu mến, trân trọng, ngưỡng mộ, và cũng có thể là tình cảm nam nữ. Đàm Tùng Vận đã ấy biết rồi, chính câu nói ấy lại làm khán giả bàn tán nhiều nhất. Trong môi trường giải trí, nghệ sĩ thường chọn cách phủ nhận hoàn toàn để tránh rắc rối. Nhưng Đàm Tùng Vận lại không làm vậy. Cô không phủ nhận cảm xúc tích cực, cô không phóng đại tình cảm, cô không tạo ra hiệu ứng kịch tính, cô chỉ trả lời bằng sự tôn trọng với bạn diễn, với khán giả, và với chính bản thân mình. Chính sự bình tĩnh ấy lại khiến người xem cảm thấy chân thật hơn bất kỳ lời khẳng định mạnh mẽ nào. Sau khi chương trình trên VTC kết thúc, mạng xã hội tràn ngập những trích đoạn câu trả lời ấy. Có người cho rằng cô đang giữ khoảng cách, có người lại tin rằng giữa họ có một mối quan hệ đặc biệt. Nhưng phần lớn khán giả đều đồng ý một điều, đó là một câu trả lời rất trưởng thành. Nó cho thấy Đàm Tùng Vận không còn là cô gái trẻ chỉ biết cười trước mọi câu hỏi nhạy cảm. Cô là một nghệ sĩ hiểu rõ ranh giới giữa công việc và đời tư. Dù Hứa Khải không có mặt trong buổi phỏng vấn, nhưng nhiều người tự hỏi nếu anh xem được đoạn đó, anh sẽ nghĩ gì? Có lẽ, điều khiến một người đàn ông cảm thấy được trân trọng không phải là lời tỏ tình công khai, mà việc được công nhận về sự chuyên nghiệp và trách nhiệm. Đôi khi, sự thích mà Đàm Tùng Vận nói đến lại có giá trị hơn nhiều so với một câu trả lời cảm tính. Câu trả lời bất ngờ không nằm ở việc cô có thích hay không, mà nằm ở cách cô định nghĩa lại cảm xúc. Cô không biến buổi phỏng vấn thành một màn thả thính. Cô không né tránh như thể câu hỏi là điều cấm kỵ. Cô chỉ đơn giản nói thật trong giới hạn cô cho phép. Và có lẽ, chính sự tự chủ ấy mới là điều khiến khán giả ngưỡng mộ. Buổi phỏng vấn trên VTC có thể chỉ là một chương trình trò chuyện thông thường, nhưng với nhiều người hâm mộ, nó trở thành một khoảnh khắc đáng nhớ. Bởi trong vài phút ngắn ngủi ấy, họ thấy một Đàm Tùng Vận rất thật, không cần kịch bản quá cầu kỳ, không cần những câu nói hoa mỹ, chỉ là một người phụ nữ trưởng thành, biết mình cảm thấy gì và biết cách nói ra điều đó một cách tinh tế. Và có lẽ, điều khiến khán giả bất ngờ nhất không phải là câu trả lời, mà là sự bình thản sau câu trả lời ấy, như thể cô đã quen với việc để mọi người suy đoán nhưng vẫn giữ cho riêng mình một khoảng lặng vừa đủ. Một câu hỏi ngắn, một câu trả lời không ồn ào, nhưng dư âm thì kéo dài rất lâu. Những ngày sau buổi phỏng vấn trên VTC, các đoạn cắt ngắn liên tục được chia sẻ lại. Người ta tua đi tua lại khoảnh khắc cô ngập ngừng vài giây trước khi trả lời. Có người nói đó là sự bối rối, có người cho rằng đó là cách cô cân nhắc để không làm tổn thương ai. Nhưng nếu nhìn kỹ, ta sẽ thấy đó không phải sự lúng túng. Đó là sự trưởng thành. Cô hiểu rằng mỗi từ mình nói ra đều có thể bị diễn giải theo hàng trăm cách khác nhau. Thế nên cô chọn cách nói ít nhất nhưng vẫn đủ để truyền tải điều mình muốn nói. Thật thú vị khi thấy phản ứng của người hâm mộ. Fan trẻ tuổi thường mong một câu trả lời rõ ràng, dứt khoát, có hoặc không. Fan trưởng thành lại nhìn thấy điều khác, một ranh giới được giữ gìn cẩn thận. Họ hiểu rằng trong thế giới giải trí, việc công khai cảm xúc không đơn giản như ngoài đời thường. Và họ cũng nhận ra rằng tình cảm không phải lúc nào cũng cần được đặt tên. Có người viết cô ấy nói thích nhưng theo cách của người hiểu rõ mình đang đứng ở đâu. Và có lẽ, chính điều đó khiến nhiều khán giả cảm thấy đồng cảm hơn là thất vọng.
Dù không trực tiếp xuất hiện trong buổi trò chuyện, cái tên Hứa Khải vẫn được nhắc đến rất nhiều sau đó. Người ta tự hỏi liệu anh có xem chương trình ấy không? Liệu anh có mỉm cười khi nghe cô nói, tôi nghĩ anh ấy biết rồi. Đôi khi, sự thấu hiểu giữa hai người không cần phải phô bày trước công chúng. Có thể họ đã từng nói với nhau những điều rõ ràng hơn thế trong hậu trường, trong những ngày quay phim dài đằng đẵng, và nếu vậy, câu trả lời trên truyền hình chỉ là một phiên bản dịu dàng của điều đã tồn tại. Khi một nữ nghệ sĩ được hỏi, có thích người kia không? Câu hỏi ấy không chỉ đơn thuần là về cảm xúc, nó còn là áp lực từ fandom, trách nhiệm với hình ảnh cá nhân, tôn trọng đối phương và cả sự bảo vệ đời tư. Đàm Tùng Vận đã xử lý tất cả những yếu tố ấy chỉ trong vài câu nói ngắn. Cô không làm fan thất vọng, cô không khiến tin đồn bùng nổ quá mức, cô cũng không đóng sập cánh cửa hy vọng, cô giữ mọi thứ ở một khoảng cách vừa phải đủ ấm, nhưng không cháy. Sau buổi phát sóng, cô không đăng bài đính chính, không chia sẻ thêm trên mạng xã hội, không trả lời phỏng vấn bổ sung, sự im lặng ấy chính là phần tiếp theo của câu trả lời. Nó cho thấy cô không hối tiếc vì những gì mình đã nói, không cần sửa chữa, không cần giải thích thêm. Sự tự tin ấy khiến khán giả càng thêm tôn trọng. Có lẽ điều đẹp nhất không phải là việc cô có thích Hứa Khải hay không, mà là việc khán giả nhận ra họ cũng đã trưởng thành hơn trong cách nhìn nhận mọi thứ. Thay vì đòi hỏi một mối quan hệ phải được xác nhận, họ bắt đầu trân trọng những khoảnh khắc chân thành. Thay vì ép hai người phải thuộc về nhau, họ học cách yêu quý từng dự án, từng lần hợp tác. Có thể chính Đàm Tùng Vận cũng không ngờ rằng câu trả lời giản dị của mình lại trở thành bài học về sự tinh tế trong giao tiếp và cảm xúc. Hãy tưởng tượng vài năm sau, trong một buổi phỏng vấn khác, ai đó hỏi lại, ngày đó, khi chị nói, tôi thích anh ấy nhưng không theo cách mọi người nghĩ, chị đang nghĩ gì? Có lẽ cô sẽ mỉm cười và nói, tôi đang nghĩ rằng cảm xúc đẹp nhất là cảm xúc không cần chứng minh, và có lẽ lúc đó, khán giả sẽ không còn quá tò mò nữa. Bởi họ đã hiểu không phải mọi câu chuyện đều cần một cái kết rõ ràng, không phải mọi cảm xúc đều phải được gọi tên. Buổi phỏng vấn trên VTC rồi cũng qua đi, những chủ đề nóng rồi cũng sẽ bị thay thế bởi tin tức mới. Nhưng có những câu trả lời ở lại rất lâu trong lòng người xem. Câu hỏi, cô có thích Hứa Khải không? Có thể chỉ là một phút trên sóng truyền hình, nhưng cách Đàm Tùng Vận trả lời lại cho thấy cả một hành trình trưởng thành của một người nghệ sĩ. Cô không cần tuyên bố yêu, cô không cần phủ nhận lạnh lùng, cô chỉ cần nói thật trong phạm vi của mình. Và đôi khi, sự bất ngờ lớn nhất không nằm ở nội dung câu trả lời, mà nằm ở việc người trả lời đã đủ bình thản để đối diện với mọi suy đoán sau đó. Có thể tình cảm giữa họ chỉ dừng lại ở sự tôn trọng, có thể còn nhiều điều công chúng không biết, nhưng điều chắc chắn là trong khoảnh khắc ấy, Đàm Tùng Vận đã cho khán giả thấy một phiên bản rất đẹp của sự trưởng thành, nhẹ nhàng, tinh tế và đầy tự chủ, và chính điều đó mới là điều khiến người ta nhớ mãi.